Three, two, one. Đông qua xuân tới, năm mới rộn ràng, chúc Tết an khang, giàu sang, phú quý. Xin chào quý khách hàng, lại một mùa xuân mới lại tới. Thay mặt công ty cổ phần Hợi Ca, xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến tất cả các quý khách hàng đã ủng hộ công ty cổ phần Hợi Ca trong suốt 3 năm vừa qua. Xin chúc quý khách hàng an khang thịnh vượng, mã đáo thành công. Chúc mừng năm mới. Nhân dịp năm mới Giáp Thìn 2024, Hà Nội Ca xin gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến quý khách hàng thân yêu. Chúc quý khách hàng một năm mới an khang thịnh vượng và một năm 2024 trọn vẹn niềm vui bên gia đình. Thay mặt Hà Nội Ca xin cảm ơn quý khách hàng đã luôn tin tưởng và ủng hộ chúng tôi trong suốt một năm qua. Xin trân trọng cảm ơn. Năm vừa qua đã là một chặng đường đầy thử thách và khó khăn, nhưng nhờ sự đồng lòng của toàn thể cán bộ công nhân viên cũng như sự hỗ trợ không ngừng nghỉ của quý đối tác và đặc biệt là sự tin tưởng ủng hộ của toàn thể quý khách hàng, đây là một động lực to lớn giúp Hà Nội Ca trở thành một đơn vị uy tín trong lĩnh vực kinh doanh xe đã qua sử dụng. Hà Nội Ca xin gửi lời cảm ơn sâu sắc nhất tới quý khách hàng, quý đối tác đã luôn ủng hộ Hà Nội Ca trong suốt một năm vừa qua. Chúng tôi sẽ nỗ lực không ngừng nghỉ để mang lại những trải nghiệm tốt nhất, sản phẩm chất lượng cũng như là sự hỗ trợ tuyệt đối đến quý khách hàng và quý đối tác. Nhân dịp năm mới, Hà Nội Ca xin chúc quý khách hàng, quý đối tác những lời chúc tốt đẹp nhất. Chúc quý khách hàng, quý đối tác thật nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, may mắn và thành công rực rỡ. Hòa chung cùng không khí vui xuân đón Tết, thay mặt Hà Nội Ca, tôi gửi lời chúc Tết tới quý khách hàng và gia đình thật nhiều sức khỏe, may mắn, hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. Chúc mừng năm mới. Chúc Tết đến trăm điều như ý, mừng xuân sang, vạn sự thành công. Xin kính chúc quý khách hàng năm mới lộc đầy nhà, tài cầm tay, gia hòa yên ấm. Chúc mừng năm mới 2024. Năm mới Giáp Thìn 2024, phòng kinh doanh Hà Nội Ca xin kính chúc quý khách công việc như ý, túi tiền nặng ký, vạn sự như ý, mọi sự như mơ, đời luôn tươi mới. Chúc mừng năm mới. Đầu xuân năm mới xin kính chúc quý khách hàng một năm mới vàng bạc đầy ú, gia chủ phát tài, già trẻ gái trai sum vầy hạnh phúc. Chúc mừng năm mới. Năm mới Giáp Thìn. Chúc Tết đến vạn sự như ý, mừng xuân sang, tỷ sự như mơ. Chúc mừng năm mới. Năm mới Tết đến, chúc quý khách hàng sức khỏe dẻo dai, công việc thuận lợi, thăng tiến phát tài, phi những nước đại, tiến tới thành công. Chúc mừng năm mới. Vui trong sức khỏe, trẻ trong năm mồ. Một năm may mắn, mọi nhà yên vui. Chúc mừng năm mới.